Xin chào các bạn đã quay trở lại với cái video tiếp theo trên kênh YouTube của Liêm. Thì ở trong cái video này mình sẽ chia sẻ cho các bạn những cái kỹ năng cần có để một người mới khi mà chúng ta mới bước chân vào kiếm tiền TikTok beta thì chúng ta phải cần chuẩn bị những cái kỹ năng gì. Thì trong cái video này mình sẽ chia sẻ cho anh em nhé. Rồi bây giờ chúng ta cùng vào video. Rồi thì bây giờ mình sẽ chia sẻ cho anh em một số anh chị em mới khi mà mình mới bước chân vào kiếm tiền TikTok beta. Những kỹ năng mà chúng ta cần phải có. Thì kỹ năng đầu tiên ở đây thì anh em cần phải biết những kỹ năng sau. Một là chúng ta cần phải là fake cái thiết bị. Vậy thì tại sao mà chúng ta lại phải cần fake thiết bị? Bởi vì hiện tại trên cái thị trường Việt Nam này thì cũng chưa cho phép mình kiếm tiền ở trên TikTok beta. Nhưng mà tuy nhiên ấy, thì mình có thể dùng cái thiết bị của mình có thể chuyển hướng của mình qua bên nước ngoài. Đó. Tiếp theo nữa ấy, là mình phải biết cái cách để mình fake một cái IP của Việt Nam qua bên nước ngoài. Thì thông thường thì mình có sử dụng cái phần mềm đây, mình có sử dụng là HMA nhé. Đó. Vậy thì cái HMA này để làm gì? HMA này dùng để cái chuyển cái IP của Việt Nam. Đó, chuyển IP của Việt này sang những quốc gia, sang ví dụ sang Pháp này, sang Pháp hoặc là sang US này, UK. Đó. Thì với cái việc này thì để làm gì? Tại sao mà chúng ta cần phải chuyển cái IP của Việt sang bên Pháp hoặc là bên Mỹ? Đó. Thì với cái việc này thì nó sẽ giúp cho cái phần RPM, tức nghĩa là nó sẽ giúp cho cái doanh thu kênh của mình nó sẽ cao hơn rất là nhiều so với những anh em nào mà chúng ta đang làm view Việt. Đó. Thì các bạn tưởng tượng ấy, những cái quốc gia mà những nước phát triển ấy thì cái doanh thu mà mình kiếm được từ 1000 lượt view ở bên đấy nó sẽ cao hơn rất là nhiều nhá. Đó, thì anh em nào mà chúng ta mà chưa có cái tài khoản HMA thì em phải liên hệ với cái số này của mình nhá. Đây. Rồi. Tiếp theo, đấy là kỹ năng đầu tiên cần có để mình làm với TikTok beta. Và kỹ năng thứ hai ấy, cần có là cái kỹ năng về tìm key. Vậy thì key là cái gì mà tại sao nó lại quan trọng và nó quyết định cái yếu tố mà chúng ta thành công ở trên cái nền tảng TikTok beta này? Key là một cái từ khóa mà có ít người làm đó và cái tỷ lệ cạnh tranh nó thấp, người gọi là key. Khi mà mình đăng một cái video lên ấy, nó có người xem ngay và người xem tăng đột biến thì đó là một cái key ngon. Đó. Thì key là đơn giản là một cái từ khóa thôi các bạn nhé. Đó. Thì về cái kỹ năng tìm key ấy, thì ở đây mình sẽ chia sẻ cho bạn những cái kỹ năng. Chúng ta sẽ sử dụng cái phần Google Trend này. Đấy, để mình phân tích một cái từ khóa nhé. Rồi thì để chi tiết hơn ấy thì bây giờ mình sẽ sử dụng cái Google Trend này. Đây. Thì bây giờ mình sẽ sử dụng cái Google Trend nhé. Đây. Thì trong cái này là một cái Google Trend này. Ví dụ mình đang làm ở thị trường là mình sẽ bấm phần Trending Now nhá. Rồi thì bây giờ là hiện tại quốc gia này, quốc gia nếu mà em là làm ở Việt Nam thì đây là cái quốc gia Việt Nam nhá. Còn nếu mà mình làm ở bên Pháp hoặc bên Mỹ hoặc là những quốc gia khác ấy, thì mình sẽ kéo vào đây này. Đấy, em sẽ kéo xuống đây và mình sẽ chọn vào cái phần Pháp nhá. Ví dụ mình đang làm chủ đề Pháp này, mình sẽ chọn vào Pháp. Đó. Thì đây là những cái chủ đề mà hot nhất ở bên Pháp tại cái thời điểm hiện tại. Đó, hiện tại 2 giờ trước này. Một số cái thông tin về thể thao. Đó, những cái mà chủ đề hot ở bên đấy. 1 giờ trước này, có 10.000 người search này. Đó thì em có thể dựa vào đây để em làm nhá. Thì cái tỷ lệ mà chúng ta ăn cái xu hướng của video nó sẽ cao hơn nhá. Đó. Thì ngoài ra ấy, thì có cái phần real-time search này. Thì trong đây nó sẽ thống kê được cái chủ đề mà nó có lượt tìm kiếm trong vòng 24 giờ gần nhất nhá. Đó, ví dụ đây là 24 giờ này. Những cái chủ đề nào hot bên Pháp thì nó sẽ hiện ra. Đó. Thì ngoài ra ấy, mình sẽ chia sẻ cho anh em một cách nữa để anh em tìm cái chủ đề ấy. Thì anh em có thể search vào đây, anh em ra vào phần home này nhá. Đó, anh em search, ví dụ mình đang làm về chủ đề về funny đi. Rồi, mình sẽ search đi. Search vào export này. Đó thì tới phần này ấy, thì nó sẽ đây là quốc gia này, đây là cái phần là quốc gia nhá. Quốc gia thì mình sẽ chọn là Pháp này. Và cái tiếp theo nữa mình cần lọc ấy là anh em sẽ lọc cho mình khoảng tầm độ 30 ngày gần nhất nhá. Đó. Thì đây là 30 ngày gần nhất này. Thì mình sẽ kéo xuống này, kéo xuống dưới.
Đó thì đây là cái lượt search hàng ngày của nó này. Đó, lượt tìm kiếm hàng ngày. Và ở phần dưới một chút ấy, đó là những cái phần là tiểu bang. Đó, tiểu bang, những cái tiểu bang nào mà có cái lượt view cao ấy, thì trong khi mà anh em đăng lên trên cái nền tảng TikTok ấy, thì anh em có thể gắn cái vị trí ở đấy nhá. Ví dụ là add scale này, đấy, em có thể gắn cái vị trí này, thì cái khả năng mà video của mình nó được điều hướng đến cái vị trí tiểu bang đấy nó sẽ cao hơn nhá. Đây, ví dụ là cái tiểu bang này, lượt search của nó là 100 này, đó, thì em có thể điều hướng qua đấy nhá. Đó, ngoài ra là em có thể tham khảo thêm một số những cái từ khóa liên quan đến cái phần chủ đề funny này. Đó, đấy, anh em có thể tham khảo ở đây. Thì nếu mà anh em muốn xem thì em có thể kích vào đây này, breakout này. Breakout có nghĩa là cái lượt xem tăng đột biến đấy. Đó, phần em có thể kích vào đây để xem chi tiết. Thì ở đây cái từ khóa này nó ít lượt search quá nên là nó không hiển thị này, chưa đủ để đọc này. Đó, ngoài ra thì anh em có thể search thêm một vài cái từ khóa nữa ở trên ở cái chủ đề nước ngoài, ví dụ là cái chủ đề về DIY đi xem nào, DIY mình search nhé. Đó, thì trong đây cũng sẽ có một số những cái tiểu bang mà người ta search nhiều ấy, thì đấy, tương tự như những cái key khác mà anh em có thể tìm, anh em có thể vào đây anh em tìm nhá. Đó, những key khác thì em cũng tìm một cách tương tự thôi, và để điều hướng đến cái nước đấy ấy, và anh em tìm phải đúng cái địa chỉ nhá, tìm đúng cái địa chỉ tiểu bang mà nó được search nhiều nhất ấy, thì em có thể đặt cái định vị qua đấy thì nó sẽ điều hướng được cái video tốt nhất cho mình. Đó, thì đó là cái chia sẻ của mình về cái cách tìm key nhá. Em có thể sử dụng trang Google Trends này để anh em lọc nhá. Rồi, bây giờ chúng ta cùng quay lại với cái chủ đề này. Đó, tiếp theo nữa là phần nền tảng. Bởi vì nếu mà anh em nào mà chúng ta chưa hiểu gì về nền tảng ấy, thì em nên đọc qua một chút về cái chính sách của bên TikTok nhé. Đó, họ cấm những cái gì, ví dụ như là nội dung về máu me này, cờ bạc này. Đó, ngoài ra một số cái chính sách của nền tảng, ví dụ là không lộ thông tin cá nhân này, biển số xe, số điện thoại. Đó, rất là nhiều những cái kiến thức cơ bản. Bởi vì những cái nền tảng TikTok beta này thì anh em cần phải đăng những cái video mà lớn hơn 1 phút. Đó, thì nên chính vì là đăng trên 1 phút ấy, thì anh em có thể là cái mức độ vi phạm nó sẽ rất là lớn. Ví dụ là anh em chỉ cần để một chút về lộ thông tin cá nhân thôi, hoặc là cái biển số xe. Đó, anh em làm chủ đề vlog thì có thể lộ biển số xe hoặc thông tin cá nhân, thì điều đấy cũng sẽ làm cho cái video của mình nó bị bóp đề xuất. Đó, rồi thì đó là cái phần thứ hai. Và phần thứ ba ấy, là cái kỹ năng thứ ba mà anh em cần phải thành thạo ấy, là kỹ năng về dựng video. Thì với kỹ năng này ấy, thì có thể nói là cái kỹ năng này nó sẽ chiếm khoảng tầm 70% cái thành công của anh em. Đó, vậy thì việc mà anh em mà dựng một cái video nó hay và hấp dẫn ấy, thì nó sẽ thu hút được rất là nhiều người xem. Đó, chính vì vậy là kỹ năng về dựng video, kỹ năng về edit thì anh em phải học cho mình một cách thuần thục nhé. Đó, thì trong đây thì để mà dựng video ấy thì thông thường ấy sẽ sử dụng cái phần mềm là CapCut. Đó, thì anh em có thể sử dụng cái bản Pro thì nó có nhiều hiệu ứng đẹp hơn, và nó có thể sử dụng cái bản CapCut Pro này. Đấy, thì anh em có thể đăng ký 1 năm, thì 1 năm ấy thì nó cũng sẽ được cái giá nó tốt hơn nhá. Đó, thì anh em nào mà cần sử dụng CapCut Pro thì em có thể liên hệ mình nhá. Tiếp theo ấy là cái phần về lên nội dung. Đó, anh em phải viết được cái phần kịch bản, hoặc là em có thể sắp xếp được cái nội dung để làm sao cho mình cái video nó cuốn hút nhất. Thì thông thường ấy, để một cái video mà nó hấp dẫn nhất ấy, thì mình thường là sử dụng những cái 3 giây đầu tiên hoặc là 5 giây đầu tiên thì nó cuốn hút và nó tò mò, thì nó sẽ giúp cho cái video của mình nó được nhiều lượt view hơn, và cái tỷ lệ giữ chân người xem nó sẽ được cao hơn nhá. Đó, ngoài ra thì em cần phải có những cái tư duy khác biệt để mình dựng video. Tóm lại là cái kỹ năng về dựng video thì em phải thành thạo về cái kỹ năng dựng video nhé. Tiếp theo ấy là anh em phải có thêm một cái kỹ năng nữa, là anh em phải nắm được cái trend xu hướng hiện tại. Bởi vì cái nền tảng TikTok này thì nếu mà anh em mà bắt được cái trend
thì cái kênh của mình nó sẽ lên rất là nhanh. Đó, chính vậy nên là em cần phải bắt được những cái trend, anh em phải nắm được cái xu hướng hiện tại nhé. Thì từ đấy thì mình có thể tìm key và mình sẽ bám theo những cái nội dung trend hiện tại để mình dựng thì nó sẽ ok hơn. Đó. Và cái kỹ năng cuối cùng ấy là kỹ năng cực kỳ là quan trọng khi mà anh em kiếm tiền TikTok beta hoặc là bất kỳ một cái nền tảng nào khác. Đó là chính anh em cần phải luôn luôn học tập và cập nhật những kiến thức về nền tảng hàng ngày. Đó thì có thể là anh em trong cái khoảng thời gian này cái TikTok nó thay đổi rất là nhiều, nên là anh em cần phải là cập nhật những cái kiến thức mới nhất. Vậy thì thông thường thì các bạn có thể cập nhật kiến thức ở đâu? Vậy thì kiến thức về TikTok thì anh em thể nên và tham khảo một số những cái fan, những cái group này, hoặc là một số những cái về Zalo có thứ, mình có tạo một số cái cộng đồng để cho anh em chia sẻ trong đấy. Đó thì ngoài ra những cái chính sách về nền tảng này, về cập nhật những kiến thức hàng ngày thì đó là một cái điều cực kỳ là quan trọng để chúng ta thành công được trong cái lĩnh vực về TikTok beta này nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Để không bỏ lỡ những video mới nhất, các bạn có thể nhấn đăng ký hình tròn hoặc xem những video tiếp theo ở phía bên phải hay bên trái màn hình. Xin chào và hẹn gặp lại tất cả các bạn trong những cái video tiếp theo.